Hành trình 100 ngày chinh phục body 60 ngày 59. Hành trình đã bước qua hơn nửa chặng đường và kết quả 59 ngày thay đổi rất rõ rệt. Dù chưa có 60 nhưng lượng cơ bắp của mình tăng lên rất nhiều. 40 ngày còn lại mình sẽ siết cơ. Mình sẽ tăng thêm các bài tập như cardio và tập bụng. Để xem 40 ngày còn lại mình sẽ thay đổi như thế nào. Cố gắng hoàn thành được hành trình và mục tiêu mình đề ra. Mọi người thấy kết quả hiện giờ của mình như thế nào? Có thay đổi nhiều không? Mọi người cho mình ý kiến nhé. Cùng theo dõi hành trình của mình đến ngày cuối cùng. Xin hẹn gặp lại mọi người ở video ngày 60.